Nam mô vô thượng hư không diêu trì Phật mẫu tác đại chứng minh. Trăng mười thập bát đáo lệ hàng niên, thiết lễ hoa viên kính mừng khánh thọ. Phật ân phổ chiếu trước đàn tiền phủ phục cúc cung, nam nữ diễn viên toàn đoàn đồng phụng lễ kính mừng lịnh mẹ. Việc làm nay bảo mãn, Phật sự đã châu duyên, nam nữ diễn viên toàn đoàn bãi yết lệnh bà, cầu lệnh mẹ cứu an trăm họ, phổ độ nhân dân no ấm, xóm làng cô bác quan ca, bốn mùa tám tiết thạnh hòa, cầu mưa thuận gió hòa, gia đoàn đồng an lạc. Lại kính chúc quý hội miễu bà Tây A Ngũ Hành Điện phước sinh phú quý gia đường thạnh, tử tôn muôn vệ chúc khai chữ bình an. Hôm nay đây đáo lễ kỳ yên, nữ giới nam kinh chúc hân hòa, chúc ngay muôn gia nhà nhà an hưởng lời chúc bá gia hạnh phúc, chữ quan cả khắp chốn bình an. Chúc nguyện cầu miêu vàng, ta chúc cao phước thọ an khương. Hội yến viên lập đàn hội yến, tiễn người hiền làm Phật sự nhân gian. Cất tiên kiêu nam nữ trần hoàng, lập hội yến công đồng bán pháp. Nhân gian lập cành giò quê, là ngày con mẹ tương phùng dương gian. Cánh khuya đêm văn tỏa bài, con ơi trở lại kim đài mẹ trong. Đêm thanh văn tiên ai thỏ thẻ, giọng nghẹn ngào đức nở bi than. Kêu cùng nam nữ nam bàn khá mau mà tình giấc cũng phan quy hồi. Thành lập cảnh gió quê, mấy ai mà còn nhớ kim thân lão bà. Dương vàng thiết lập điện vàng, kim thân mà ngữ tỏa trần hoàng nữ nam. Tôn thờ Phật mẫu diêu cung, mẹ hiền nhân loài con chung đại đồng. Về với mẹ tiên đồng xưa ấy,
chớ chần chừa lựa chọn mà chi. Khuya lòng dạ sầu bi, nhớ thương con mẹ ta tê trong lòng. Con ơi hỏi trần hồng tình giấc ơi, chốn quê xưa mẹ sẽ bế bồng. Đau lòng hai chữ tử linh, con ơi mà thức tỉnh mẹ chờ nữ nam. Sớm về nơi chốn tiên, mẹ chờ mà trong đợi nữ nam tỏa cùng. Đời thương hai chữ nhan hồng, phận ta mà bèo bọt nỗi lòng ai thấu chăng. Đêm kinh văn mượn lời thỏ thẻ, dùng khẩu ngôn mẹ tỏ đuôi đầu. Trăng tròn thập bát dậy thời, vì thương nhân loại hồng đau lai. Chuyện cơ pháp màn ba đại đạo, để bế bồng con trẻ hồi quy. Mấy ai tin tưởng giáo trì, mấy ai tin tưởng mẹ hiền là đây. Con của mẹ xa xôi vượt dặm, chốn trần miền an độ bá gia. Tu là để sửa tâm mình, là nhuần gội màn hồng con ơi. Hỡi nữ nam những người con mẹ, có lòng thành trở lại Tây A. Lời kim ngôn mẹ thiết như hà, trong con mẹ sớm về với mẹ. Về với mẹ trao tâm sửa tánh, về với mẹ dùng chữ từ bi. Về với mẹ sầu bi cạn tỏ, về với mẹ con hỏi đời cha. Hỏi con ơi duyên lành đã đến nơi này hôm nay. Trọn phần sự minh duyên quỷ nhẫn, trọn tâm thành ở chốn ta. Mượn cơ tâm pháp như hà, chúc mừng linh tử ngày này thành tâm. Mừng bọn hội nữ nam chung cảnh, rang dắt diệu đoàn kết nghe không. Nữ nam con mẹ một nhà, tình thâm huynh đệ ruột ra là đây. Chớ chia rẽ hèn con hỏi, chữ giàu nghèo để thế dùng thôi. Mình nay biết đạo nhận quà, ráng tu ráng sửa mẫu bà chờ trong. Mà đại hội tiên hồng đã sẵn, mừng nữ nam lập cảnh võ quê.
điện vàng xây pháp nửa đêm, mà khá kiều linh tử thiện viên chung cùng. Chung mối đạo tỏ bài sao trước, đặng tâm thành mới tỏ nguồn cơn. Đạo vàng của mẹ mừng thai nữ, nam trai gái ngày nay vẹn thành. Nhà họ Nguyễn Thị Lan Diệu Đức, có tâm thành hòa quyển lời kinh. Bốn phương tư hướng xem cùng, đạo vàng rực rỡ Tây A tỏa cùng. Khắp thế giới hoàng cầu điệu đặng A tỏa lời kinh theo mẹ tu hành. Dắt diều huynh để nghe con bỏ đi sân hận đau buồn con ơi. Bỏ tất cả làm lành nhà trẻ ơi. Dắt với diều huynh để đồng tu. Canh khuya pháp lạc mấy lời mừng cho bọn hội ngày này thành tâm. Con của mẹ gái trai chung giữ, đạo mẹ hiền con khắc ghi lòng. Nại thai bổn hội tâm thành, hòa minh thiết lập yên viên tâu trình. Thiện cơ pháp mấy lời phấn tỏa, chúc nguyện cầu cho hai chữ bình an.